Xin chào mọi người, mình là KC và bây giờ mình sẽ reaction nhạc phim của Stay Up Love. Yay! Mình sẽ reaction nhạc phim của Stay Up Love. Yeah. Hey yo, xin chào mọi người, mình là Aisan. Mình vừa thực hiện xong cảnh quay của mình. Hiện tại thì ekip đang cho mình có một buổi thưởng âm ngay tại đây, đó là tiết lộ ca khúc nhạc phim OST của phim, và ca khúc này được mang tên là Hello chị. Này gì nghe nhạc? Nghe reaction nhạc phim của mình á. Reaction nhạc phim. Nhạc phim á thì chưa nghe, nhưng mà nghe rất là nhiều người review là hay dữ lắm. Nghe trong cái chiều mưa là chết luôn. Nghe đồn rất là hay. Ô, ê, cái bài này mang đi tỏ tình đẹp lắm á. Chết rồi, nó hợp với mấy đứa mà hay yêu đơn phương á. Khoan xí, giọng nữ này nghe quen quá. Khác cái chuyện tôi nghĩ ban đầu thì tưởng nó là nhạc ballad. Mê trai quá ha, mới nhìn lần đầu yêu liền luôn, ghê chứ. Nghe nhạc này nó kiểu mình muốn yêu đời luôn á. Cái giai điệu nó dễ nghe, cực kỳ dễ nghe luôn. Dễ thương quá à. Câu này chị sẽ lấy làm caption của Facebook. Trời ơi, cái này mà buổi sáng mà nghe là yêu đời lắm luôn á. Đồ nay trà sữa hả? Nghe dễ thương vậy. Lãng mạn lắm luôn á. Quen với ba phải của Phùng Khánh Linh. Cái nhạc này là cũng thuộc vô em. Khúc này hay. Dễ thương quá à. Ôi nổi da gà. Dễ thương quá. Wow. Hay quá hả? Hay á. Hết rồi, hết chiếc.